唱唱歌，好紧张。第一次献给越南的小伙伴。I never listen sing the song. My English is very bad. So. Dạ nói quá không có kịp dịch. Thì Tử Mẫn nói là hơi hồi hộp quá, lần đầu tiên hát cho các bạn fan Việt Nam nghe, cho nên có gì mọi người cổ vũ. Còn Tử Vũ nói là đây là lần đầu tiên Tử Mẫn hát. First time I listen. No iPad. 你是我的，我的小苹果，我真的爱你，能不嫌多，红红的笑脸照亮我的心窝，Yeah.